Đây là bản tin Arsenal ngày 20 tháng 12. Như vậy là World Cup 2022 đã kết thúc và các giải đấu lớn sắp quay trở lại. Pháo thủ thành London đã chuẩn bị gì cho giai đoạn tiếp theo của mùa giải? Những thương vụ chuyển nhượng đang diễn biến ra sao? Tất cả sẽ có trong bản tin ngày hôm nay. Như vậy là ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh trên đất Qatar đã chính thức kết thúc sau trận đấu chung kết trong mơ giữa Argentina và Pháp. Không phụ sự kỳ vọng của khán giả, trận cầu được mong chờ nhất của giải đấu đã diễn ra vô cùng kịch tính và có những bất ngờ không thể lường trước được. Hai đội bóng với rất nhiều ngôi sao trong đội hình đã trình diễn một màn rượt đuổi tỷ số ngoạn mục và cuối cùng phải quyết định thắng thua trên chấm 11m. Và khi bước vào loạt sút luân lưu định mệnh, cựu thủ thành của Arsenal Emiliano Martinez đã chơi vô cùng xuất sắc để khiến các chân sút của Pháp đá hỏng 2 quả. Chung cuộc, Argentina giành chiến thắng 4-2 sau loạt sút luân lưu và chính thức đoạt cúp sau một thời gian dài chờ đợi. Với Emiliano Martinez, chức vô địch thế giới cùng danh hiệu thủ môn xuất sắc nhất giải đấu là thành quả xứng đáng cho thời gian dài nỗ lực. Người gác đền 30 tuổi đã có 10 năm kiên nhẫn ở Arsenal để đợi cơ hội bước ra ánh sáng. Chỉ đến khi được bắt thay Berleno bị chấn thương, thủ thành Argentina mới có cơ hội tỏa sáng và được mọi người chú ý đến. Chắc chắn, vinh quang trên đất Qatar sẽ là động lực để cựu thủ thành của pháo thủ phát triển thêm trong tương lai. Ở phía đối diện, thất bại của Pháp cũng đem lại nỗi buồn vừa bờ bến với trung vệ trẻ của nửa đỏ thành London là William Saliba. Cầu thủ 21 tuổi đã không được sử dụng trong trận chung kết và đành bất lực nhìn đội nhà gặp thất bại trên băng ghế dự bị. Hy vọng tài năng trẻ của xứ sở lục lăng có thể sớm lấy lại tinh thần và đóng góp được nhiều hơn cho Arsenal trong giai đoạn tới. Chuỗi trận giao hữu giữa mùa đã kết thúc, không thể tệ hại hơn đối với Arsenal. Không những bị ông lớn của bóng đá Ý là Juventus đánh bại với tỷ số 2-0, đội bóng thành London còn đón nhận chấn thương của cầu thủ Renaissance. Đây rõ ràng là một thông tin cực buồn dành cho các Gunners, khi mà trước đó không lâu họ đã phải chứng kiến Gabriel Jesus phẫu thuật và cần 3 tháng để hồi phục. Khi được hỏi về tình hình của cầu thủ người Anh, huấn luyện viên Mikel Arteta đã buồn bã cho biết: "Chúng tôi vẫn chưa rõ mức độ chấn thương của cậu ấy như thế nào. Việc cậu ấy phải rời sân ngay lập tức không phải tin tốt, đặc biệt là với một người thực sự mạnh mẽ và nhanh nhẹn như Renaissance. Hãy chờ xem điều gì tiếp theo sẽ xảy ra." Trước những tình huống bất lợi về tình hình nhân sự, nhiều khả năng ông thầy 40 tuổi sẽ xúc tiến nhanh các thương vụ chuyển nhượng trong mùa đông tới. Vài tuần qua, tiền vệ đang thuộc biên chế của AC Milan là Benacer đã trở thành cái tên được săn đón bậc nhất trên thị trường chuyển nhượng. Trong rất nhiều các ông lớn đang nhăm nhe ngôi sao 25 tuổi, các câu lạc bộ ở Anh đang thể hiện quyết tâm cao nhất. Theo hãng tin CMW của Italia, Arsenal và Chelsea đang cạnh tranh quyết liệt để đưa tiền vệ của AC Milan về với xứ sở sương mù. Hai ông lớn thành London được cho là đều sẵn sàng duyệt chi 44 triệu bảng cho thương vụ này. Vấn đề hiện tại chỉ còn nằm ở nguyện vọng cá nhân của Benacer và những động thái của đội chủ sân San Siro. Cần phải nói thêm rằng, tiền vệ sinh năm 1997 trước đây đã từng khoác áo pháo thủ thành London trong giai đoạn từ năm 2015 tới 2017. Tuy vậy, cầu thủ này đã không được trọng dụng và phải tìm đường sang Italia để chơi bóng nhiều hơn. Sau khi Gabriel Jesus chấn thương dài hạn, Eddie Nketiah hiện tại đang là phương án thay thế số 1 cho chân sút người Brazil. Trong bối cảnh pháo thủ vẫn chưa thể đưa về một tiền đạo mới, huấn luyện viên Mikel Arteta đã sử dụng cầu thủ 23 tuổi khá nhiều trong loạt trận giao hữu vừa qua. Tuy vậy, màn thể hiện của Nketiah không thể giúp các Gunners yên tâm. Đặc biệt là trong trận đấu mà pháo thủ chịu thất bại 0-2 trước Juventus, chân sút sinh năm 1999 đã thể hiện một phong độ tương đối nghèo nàn. Mặc dù được đồng đội kiến tạo cho rất nhiều những tình huống ngon ăn, số 14 của Arsenal vẫn tỏ ra thiếu sắc bén và bỏ lỡ hết cơ hội này tới tình huống khác. Chính sự vô duyên của trung phong 23 tuổi đã khiến pháo thủ bị thua ngược một cách rất đáng tiếc. Được biết, đây là trận thứ 2 thịt ngòi của Nketiah trong giai đoạn giao hữu giữa mùa và anh thực sự khiến người hâm mộ phải lo lắng. Tuy vậy, trước tình hình khan hiếm tiền đạo của đội chủ sân Emirates, nhiều khả năng chân sút 23 tuổi vẫn được sử dụng trong các trận đấu tiếp theo. Như vậy là giải Ngoại hạng Anh và các giải đấu lớn ở châu Âu sẽ trở lại trong vài ngày tới sau giai đoạn tạm nghỉ vì World Cup. Đây chính là giai đoạn bản lề để các ông lớn có thể tích lũy điểm số và tăng tốc trong cuộc đua vô địch vào cuối mùa. Trước những câu hỏi về khả năng lên ngôi của Arsenal tại Premier League, mới đây, huấn luyện viên Mikel Arteta đã tự tin tuyên bố: "Tôi nghĩ Arsenal đang ở một vị trí thực sự tốt để có thể lên ngôi vô địch. Mọi thành viên đều có sự hưng phấn bởi vì chúng tôi đang ở vị trí mà mình muốn, đó là vị trí dẫn đầu giải đấu. Tôi nghĩ rằng đội bóng xứng đáng ở vị trí hiện tại với cách chúng tôi đã chơi và tiếp cận trong các trận đấu. Kỳ chuyển nhượng này đã giúp chúng tôi củng cố vị trí mà câu lạc bộ đang có. Tin tốt là chúng tôi có thể làm được nhiều điều để có thể cải thiện đội bóng hơn nữa." Hy vọng sau những phát biểu đầy tự tin kể trên, chiến lược gia người Tây Ban Nha có thể giúp pháo thủ chơi thăng hoa trong giai đoạn tới của mùa giải. Theo giới truyền thông,
pháo thủ thần London thời gian tới sẽ nhắm tới cầu thủ đang thuộc biên chế của AS Roma Nicolo Zaniolo như một phương án tăng cường cho tuyến giữa. Cầu thủ người Italia hiện mới 23 tuổi và đang là trụ cột trong đội hình của câu lạc bộ Á Mã Chầu đoạt cúp C3 châu Âu năm ngoái. Nhiều nguồn tin cho biết huấn luyện viên Mikel Arteta đang rất kết tài năng của tiền vệ trẻ tuổi và sẵn sàng đề nghị câu lạc bộ chi ra 50 triệu euro để đưa Zaniolo về với đội chủ sân Emirates. Tuy vậy, tham vọng của Arsenal mới đây đã bị dội một gáo nước lạnh bởi chính ekip của tiền vệ sinh năm 1999. Theo đó, phát biểu trước Gazzetta dello Sport, người đại diện Claudio Vigorelli của tuyển thủ Ý cho biết: "Chúng tôi có mối quan hệ tuyệt vời với Roma và giám đốc Thiago Pinto. Các bên sẽ thảo luận về việc gia hạn hợp đồng trong tương lai khi câu lạc bộ cho rằng đó là điều tốt nhất. AS Roma biết rằng chúng tôi sẵn sàng ngồi xuống và đàm phán. Tôi nhắc lại rằng mối quan hệ với Pinto là tuyệt vời. Zaniolo cũng rất hạnh phúc ở Rome và yêu mến người hâm mộ tại đây." Phát biểu trên đã cho thấy nhiều khả năng Arsenal sẽ khó lấy được cầu thủ người Italia. Có lẽ pháo thủ thời London nên dành tiền cho các thương vụ khác khả thi hơn. Trong khi phần lớn các cầu thủ của Arsenal đều đã quay trở lại tập luyện và được ra sân trong chuỗi trận giao hữu vừa qua, thì Zinchenko và Tomiyasu đã hoàn toàn vắng mặt. Khả năng hai cầu thủ này có thể trở lại và thi đấu ngay ở những trận đấu sắp tới của mùa giải hiện vẫn đang bị bỏ ngỏ và khiến không ít người hâm mộ pháo thủ lo lắng. Tuy vậy, mới đây, huấn luyện viên Arteta đã có động thái trấn an người hâm mộ bằng tuyên bố Zinchenko đang tiến triển tốt và Tomiyasu cũng đang bắt đầu chạy trên sân. Hy vọng rằng chúng ta sẽ có được sự phục vụ trở lại của các cầu thủ đã là nhiệm vụ quốc gia trong tuần này. Dựa vào phát biểu trên, chúng ta có thể suy luận rằng khả năng hậu vệ người Nhật Bản có thể tham gia vào cuộc đối đầu với West Ham sắp tới là khá cao. Tomiyasu có thể ngồi ghế dự bị và vào sân khi cần thiết. Còn đối với trường hợp của Zinchenko, cựu cầu thủ của Manchester City có lẽ vẫn chưa hẹn ngày thi đấu trở lại. Hôm qua, 19 tháng 12 chính là sinh nhật lần thứ 25 của trung vệ pháo thủ Gabriel. Ngoài những nghi thức như mọi năm, thì trung vệ Brazil đã rất biết cách tạo điểm nhấn khi tổ chức một bữa tiệc ấm cúng ngay trong khuôn viên của sân vận động Emirates. Động thái này phần nào đã thể hiện tình yêu và cam kết gắn bó lâu dài của cầu thủ Nam Mỹ dành cho đội chủ quản. Cách đây không lâu, cầu thủ 25 tuổi đã đốn tim các Gunners bằng phát biểu: "Arsenal là nhà của tôi, trong tương lai tôi muốn giành thật nhiều chiến thắng và mang về các danh hiệu cho Arsenal. Không những vậy, tôi muốn gắn bó với câu lạc bộ này trong một thời gian dài bởi đây chính là nhà của tôi." Gabriel được sử dụng khá thường xuyên kể từ đầu mùa và đang có phong độ rất ổn. Chắc chắn với những màn thể hiện rất thuyết phục và tình yêu dành cho câu lạc bộ, trung vệ Brazil sẽ đóng vai trò trụ cột trong đội bóng ở một thời gian dài sắp tới. Vậy là chúng ta đã đi hết bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người đã theo dõi tới cuối clip. Các bạn đừng quên ấn like và subscribe cho kênh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.